Bíp bíp, Trân nè. Các bạn có bao giờ thắc mắc quy trình nộp hồ sơ và thủ tục trước khi nhập học của một học sinh cấp 3 đang học dở ở Việt Nam qua Mỹ học tiếp là như thế nào không? Ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn quy trình mà mình đã thực hiện cho em trai mình để đi học cấp 3 ở Mỹ nha. Mình đang ở đây để dẫn thằng em mình đi làm bài kiểm tra toán với tiếng Anh nè. Mặt chưa tỉnh mà phải làm bài kiểm tra. Mình sẽ đi vào cửa số 4 này. Mình sẽ nói người ta. Good morning. Do you have an appointment? Yes, we have an appointment for my brother to do English and math test. Okay, open the door on the right side after the click, please. Oh, thank you so much. Here you go. They had it quiet. Hello, good morning. How are you? 2 hours later. Hello các bạn, thì mình vừa mới về đến nhà luôn nha. Sáng giờ mình đi thì chắc là khoảng 2 tiếng rưỡi đến 3 tiếng cho tổng thời gian đi tới và đi về luôn. Thì sẵn đây mình cũng muốn chia sẻ với các bạn về cái quá trình mà như học sinh cấp 3 đang học lợi ở bên Việt Nam muốn qua Mỹ và nộp hồ sơ cũng như là xin đi học như thế nào. Như hôm nay là đã lần thứ 3 mình quay trở lại cái trung tâm hồi sáng mình quay cho các bạn. Cái chỗ đó thì nó không phải là trường học đâu các bạn, mà nó giống như là một cái trung tâm, có thể nói là sở giáo dục. Thì mình đi lên đó để mà xin học cũng như là nộp giấy tờ rồi thực hiện mọi thủ tục trước khi cho học sinh vào học. Lần đầu xin nhập học cho em mình nên là mình cũng còn rất là nhiều bỡ ngỡ luôn. Mới đầu á, thì mình có gửi email qua mail của trường. Mình nghĩ đơn giản mình muốn gửi vào cái trường đó là bởi vì mình thấy nó gần nhà mình nhất, đó là trường Justice High School. Nhưng mà mình đợi rất là lâu luôn, mình đợi khoảng hơn cả tuần luôn á, có khi 2 tuần. Mình nhớ là khoảng thời gian cũng khá dài mà mình không có nhận được phản hồi, thế nên là mình cũng rất là nóng lòng. Chính vì nóng lòng như vậy nên là mình đã kêu em mình với gia đình của mình lên trên trường hỏi luôn. Thì khi mà lên trường rồi thì họ cũng chưa cho làm bất kỳ một cái thủ tục hay là bài test nào hết trơn á. Thì sau đó họ có đưa cho mình một cái tờ giấy, trong đó có địa chỉ cũng như là số điện thoại của cái trung tâm để mà mình đặt lịch hẹn và lên đó để làm mọi thủ tục trước khi vào học. Khi mình về nhà thì mình có gọi cho cái số của cái trung tâm đó để mà đặt hẹn. Nhưng mà trước khi được đặt hẹn thì họ cần xác minh một vài điều, thế nên là họ sẽ gửi qua cho mình một vài câu hỏi qua mail để mà mình trả lời. Mình nhớ là những câu hỏi đó cũng rất là đơn giản thôi, đại khái là tên ba mẹ, rồi địa chỉ nhà, rồi maybe hình như là họ có cần cái bill tri trả một cái gì đó, mình cũng không nhớ, nhưng mà đại khái là nó cũng không có phức tạp. Sau khi có lịch hẹn thì mình sẽ lên đúng giờ vào lịch hẹn và đem theo tất cả các giấy tờ cần thiết, bao gồm như là học bạ, rồi giấy khai sanh, rồi maybe nếu mà bạn có giấy tiêm ngừa thì bạn nên đem theo luôn thì sẽ tốt hơn rất nhiều. Và tất cả những cái giấy tờ khác thì mình nghĩ là bạn nào cũng biết rồi ha. Lúc mà họ yêu cầu đi vào để mà nộp hồ sơ, giấy tờ thì cũng chỉ cần phụ huynh đi thôi chứ không có yêu cầu học sinh đi theo luôn. Lưu ý về học bạ thì mình thấy là họ yêu cầu cả học bạ cấp 3 và học bạ cấp 2 luôn nha các bạn. Lúc mình đi lần đầu tiên, ngày đầu tiên á, thì mình không có biết và mình chỉ đem học bạ cấp 3 thôi. Thế nhưng mà họ yêu cầu bảng điểm của lớp 7, lớp 8 và lớp 9, tức là mình phải có học bạ cấp 2. Mới đầu mình hơi hoang mang nhẹ và bối rối một chút xíu, bởi vì là học bạ cấp 3 thì mình đã dịch ở Việt Nam rồi, còn học bạ cấp 2 của em mình thì hoàn toàn là chưa. Bởi vì mình nghĩ là qua đây xin học tiếp thì chắc là không cần học bạ cấp 2 đâu, nên là mình cũng không có dịch luôn. Mà học bạ mình dịch ở Việt Nam và có công chứng luôn thì cũng rất là mắc các bạn. Mình nhớ đâu đó là khoảng hơn 1 triệu cho một quyển nha các bạn, bởi vì là người ta tính theo tờ á, mà một tờ thì cũng rất là mắc.
Thì làm sao bây giờ, dù gì mình cũng đâu có cái bản dịch nào cho học bạ cấp 2 của em mình đâu. Thế nên là mình nói với họ là chắc là mình sẽ chụp hình qua email gửi lại cho họ và cho họ xem sau á. Khi mình về thì mình nghĩ lại và mình quyết định là sẽ photo từ cái bản chính đó ra để mà mình nộp cho họ luôn. Và ngày hôm sau mình đem lên nộp cho họ thì họ hoàn toàn chấp nhận. Vậy thì sự thật theo như mình thấy là học bạ của mình dù có bản dịch hay là không có bản dịch thì đối với họ không thành vấn đề. Thấy tự nhiên dịch rồi cũng hơi ủ một chút ha. Nhưng mà dù sao thì cũng dễ dàng hơn cho họ trong cái việc là xem xét tình hình học tập của mình như thế nào ở Việt Nam. Nhưng mà mình nhớ là lúc mà mình đưa hồ sơ cho người ta coi thì người ta có hỏi lại với mẹ mình là bây giờ phụ huynh của học sinh muốn như thế nào. Tức là họ muốn bạn có muốn con bạn học lớp mấy hay không. Thì mẹ mình nói là em trai của mình đang học lớp 11 ở Việt Nam nhưng mà qua đây thì vẫn muốn học lại lớp 11, học thêm 1 năm nữa để mà có thể là cải thiện cái tiếng Anh nó tốt hơn, thì họ vẫn ok và đồng ý luôn. Sau khi mà họ xem xét tất cả giấy tờ ok rồi thì họ sẽ tiến hành cho học sinh là tiêm ngừa trước khi vào nhập học. Và đối với em mình thì nó đã tiêm 10 mũi nha các bạn, 10 mũi tiêm trong một lần thôi, và mình được tiêm tại chỗ đó luôn. Nghe tiêm 10 mũi một lần thì thấy nóng lạnh thiệt á, nhưng mà mình thấy sau khi mà nó tiêm về thì nó vẫn rất là khỏe, và ngày hôm sau thì nó vẫn đi chơi với mình rất là vui vẻ. Sau một ngày thì họ yêu cầu mình là quay lại để cho họ kiểm tra sức khỏe và tình trạng sau tiêm như thế nào. Và khi ok thì mình được thả về liền, không có mất thời gian quá lâu. Và đến ngày hôm nay thì họ yêu cầu mình quay lại đó một lần nữa để mà cho học sinh làm 2 bài kiểm tra bao gồm môn toán và môn tiếng Anh. Tuy là chỉ có 2 môn thôi nhưng mà nó cũng tốn khá là nhiều thời gian. Theo như em mình kể lại thì môn toán nó không có quá là khó. Mình nghĩ đối với học sinh Việt Nam của mình khi mà qua đây làm những bài toán thì sẽ thấy nó đơn giản hơn rất là nhiều. Có điều là em mình nói là bài test đó đa phần nha, cái kiến thức toán nó sẽ nằm ở lớp 9 và trở về trước, chứ không có phải là gần đây nó học, nên là nhiều cái nó cũng sẽ hơi quên một chút xíu. Còn đối với môn tiếng Anh thì mình nghĩ là họ cũng kiểm tra tất cả những kỹ năng mà mình thường học ở Việt Nam thôi, bao gồm là nghe nói đọc viết, và mình nghĩ là cũng không có quá khó đối với lại cái bài test đầu vào như vậy. Còn về vấn đề school bus, tức là bạn muốn sử dụng xe bus để đến trường á, thì mình cũng đã hỏi họ vào cái lần trước đó. Thì họ có nói với mình là cái khoảng cách từ nhà đến trường của bạn ít nhất là phải 1,5 miles. Nhưng mà đối với mình nha, mình nghĩ thôi thì họ sẽ không có quá khắt khe với cái vấn đề này đâu. Mặc dù nhà bạn có gần hơn thì bạn có thể nói với họ là tôi muốn sử dụng, thì mình nghĩ là họ vẫn cho thôi, bình thường á. Thế nhưng mà cái vấn đề này thì mình sẽ xác nhận với lại trường học chứ không phải là cái chỗ này nha. Tức là cái ngày mà bạn lên để trao đổi với họ về cái ngày nào mà chúng ta có thể đi học được, cũng như là chúng ta sẽ cần gì, sắp xếp thời gian như thế nào. Đại khái như là thời khóa biểu, các bạn họ cho mình những cái thông tin về những cái điều đó. Thì vào cái ngày đó mình có thể xác nhận với họ là mình có muốn xài school bus hay không, và họ sẽ xác nhận cho mình cái số xe bus và từ đó mình có thể đi, đơn giản thôi. Tiếp mình tính là tắt máy nghĩ quay rồi, nhưng mà chợt quay qua thấy cái túi này người ta gửi tặng em mình trước khi mà vô học á, mình thấy rất là vui nên là mình sẽ review nhanh cho các bạn luôn. Bây giờ mình sẽ mở ra xem là ở trong này có gì. Nặng, mình cũng đoán được là kiểu gì ở trong nó cũng sẽ có vở. Đây là 2 quyển vở. Em mình đi học mà tưởng mình đi học không á. Mấy cái bìa này để mình đựng tài liệu là 2 cái luôn. 2 cái. Tiếp theo là cái này là bút chì màu, còn cái này là bút chì bình thường thôi. Cuối cùng là một cái hộp bút to như thế này luôn, khá là đúng đúng. Cái ngăn ở ngoài thì mình để cái gì mà mình muốn nhìn xuyên thấu được nè. Xem ở trong này nặng nè, mình sẽ có nhiều đồ.
một hộp bút màu crayon, crayola, kéo, đồ chuốt bút chì, hai chai keo. Cái này là hồ dán nhưng mà là dạng hồ khô, với lại là một gôm. Hết rồi. Vậy là video của mình đến đây cũng đã kết thúc rồi. Mình mong là những thông tin mà mình gửi đến các bạn phần nào bổ ích và giúp ích được cho các bạn. Cảm ơn các bạn vì đã xem video đến cuối, và mình mong là sẽ gặp lại các bạn trong những video sau nữa. Tạm biệt.